anh chưa đến làng quan họ, trọn tình nghe canh hát trao duyên. Anh chưa đến dòng sông cầu, ngàn đời vui sóng nước lơ thơ. Anh cũng chẳng biết đến bao giờ, ngồi tựa màn thuyền buông câu hát đợi chờ. Anh chưa đổi chiếc nón và hỏi xem đã mấy hẹn mấy hò, mà sao người quan họ cứ giấu nụ cười thầm trong vành nón ba thầm trong tà áo tứ thân để hội mùa xuân. Anh đang ở biên giới là kỳ thấy nghe em hát dân ca, anh thấy yêu câu quan họ quê ta có niềm tin mang tình em vô bến vô bờ, lời thủy chung son sắt từng giờ cùng em câu hò hẹn hội liêm quê mình. Anh đang ở nơi ấy mặc dù xa anh vẫn nhớ vẫn thương, anh lắng nghe câu quan họ sớm chiều, ấy là khi những nụ xuân đang hé môi cười, là bài ca anh nhắn tới người cùng em câu hò hẹn hội liêm quê mình. Anh chưa đến làng quan họ, trọn tình nghe canh hát trao duyên. Anh chưa đến ý. Xong hai gia đình hai hôm nay toàn nghe cũng tốt. Anh cũng chẳng biết đến bao giờ dài hai ông bà. Anh chưa đổi chiếc nón và hỏi sao đã mấy hẹn mấy gái nhận cho. Buổi lễ thành hôn của hai cháu Ánh Phương cô này, gia đình chúng tôi cũng đã được các cụ, các ông, các bà, cô dì, chú bác, lột ngoài gần xa của cháu Ánh đã về đây được đông đủ. Nay các cụ, các ông, các bà, họ nhà trai cũng đã sửa sang lễ vật tới đây để xin làm lễ cầu hôn cho hai cháu. Tôi cũng xin thay mặt gia đình xin nhận và cũng giờ giới thiệu cụ trọng quyền trưởng họ của gia đình tôi đứng ra làm lễ và xin mời một số nhà trang trao lễ cho chúng tôi là làm lễ cho hai cháu. Chiến công anh thấy mùa đông mang bao ơn là câu quan họ
hôn em duyên dáng bên ven sông con thuyền xuôi mai. Sớm ghép đôi mái tranh nâu trăng cài trước sau, có cằm nến thương dâu, có chầu vân vương câu và đào tơ thơm ngát ngát hương trinh ban đầu. Đường về thôn anh con sáo ru êm êm trên đồng xanh lu. Nhà anh mãi là tháng năm vẫn chưa nghe duyên tròn ước mơ, có dàn mướp xanh lơ, có hồ cá nên thơ mà lòng quê vẫn hát hát bao câu mong chờ. Mỗi đêm thanh trăng ngà hồi mùa lên tiếng ca cướp tay cần. Gửi tới toàn thể quý vị những ca khúc viết về tình yêu quê hương đất nước, viết về đôi lứa yêu nhau và đặc biệt là những ca khúc chúc cho cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc. Kính thưa toàn thể quý vị, và trong buổi sáng ngày hôm nay thì gia đình cũng rất vui mừng được chào đón toàn thể quý vị. Quý vị đến với gia đình xin được kính mời quý vị chúng ta cùng uống nước xây chầu và cùng dành những lời chúc tốt đẹp của mình cho cô dâu và chú rể cũng như cho gia đình trong ngày này hiện nay. Và kính thưa toàn thể quý vị, và trước khi đến với bữa tiệc cũng như trước khi đến với chương trình chính thì cho phép các ca nghệ sĩ xin được gửi tặng trước toàn thể quý vị đến ca khúc viết về tình yêu quê hương đất nước, viết cho đôi lứa yêu nhau. Và bây giờ thì một sáng tác đầu tiên cho phép Hạ Điệp cùng với Ngọc Thảo xin được lên sân khấu gửi tặng toàn thể quý vị theo một sáng tác nổi tiếng được mang tên Điệp Khúc. Điệp Khúc mùa xuân, xin kính mời quý vị cùng lắng nghe. Quay một số góc cận anh. Quay được. Còn lúc quay được. Không còn chỉnh gì cả. Nắng chiều lung linh muôn hoa vàng, trời đêm nắng về trong anh mùa sang. Dấu hơi mơn man trên đôi môi hồng, người em yêu tìm về trong cuộc sống. Chỉ lấy một nhà trôi thiết tha, đất mắt mơ trong nơi xa vời, chờ mùa xuân tìm đến một vùng. Auto. Thôi. Chiều lung linh muôn hoa vàng, trời tây nắng về trong anh mùa xa. Gió mới
vui cũng như dành những lời chúc tốt đẹp nhất cho gia đình. Một lần nữa xin được trân trọng cảm tạ quý vị.
Cảm ơn quý vị, kính thưa quý vị, và để liên tục chương trình thì cho phép Hải Điệp xin được trân trọng gửi tới toàn thể quý vị những tình khúc nhẹ nhàng tiếp theo với một sáng tác được mang tên Hiệp Hồng, em viết tên anh. Xin kính mời toàn thể quý vị cùng lắng nghe. Tranh bóng như xe hoa vu núi rừng.
chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu và chú rể, chúc mừng hạnh phúc cho gia đình, và thay mặt cho tất cả anh em ca nghệ sĩ xin được gửi lời chào nồng nhiệt và thân thương nhất đến toàn thể quý vị ạ. Và chúc cho toàn thể quý vị có một bữa tiệc ngon miệng, ngập tràn niềm vui và tràn đầy hạnh phúc. Và một ca khúc đầu tiên sẽ dành tặng cho toàn thể quý vị là một sáng tác rất là nhẹ nhàng, viết về quê hương Việt Nam yêu dấu của chúng ta. Một sáng tác rất nổi tiếng của nhạc sĩ Đỗ Nhuận, ca khúc được mang tên Việt Nam quê hương tôi. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Chương trình sẽ dành tặng cho toàn thể quý vị là một sáng tác
rất nổi tiếng của nhạc sĩ Nguyễn Văn Tý, ca khúc được mang tên Tấm áo chiến sĩ mẹ và năm xưa. Xin gửi tới toàn thể quý vị ca khúc này. Và ở phía dưới có quý vị nào thuộc ca khúc này có thể lên sân khấu hát song ca với Hoàng Việt để tạo nên không khí của chúng ta thêm gần gũi và thêm thân thương hơn ạ. Xin trân trọng kính mời. Bác có hát với con không? Anh cho nhạc lên chút nhé. Thank you.
Tặng
cho cô dâu và chú rể của chúng ta trong buổi sáng ngày hôm nay. Một sáng tác của nhạc sĩ Đỗ Hiếu, ca khúc mang tựa đề Đồng Xanh. Xin mời quý vị đón nghe ca khúc này và có thể tạm ứng cho nhau một tràng pháo tay thật lớn, có được không ạ? Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Đồng xanh xô và mây đang bước chân em về, người đi có em bên em, dù em như vẫn thơ, đồng xanh khá gì ra, nắng thơm gió má em hương thơ, bên anh đông nàng yêu thương ngất ngàn như ta, từ bao lâu tình em xưa mơ mây, ngày xưa nói với anh, trong đêm một tình yêu.
một lời chúc sức khỏe và một lời chào trân trọng nhất bạn ạ. Sau đây nữa con cũng xin gửi tới toàn thể các vị bài hát mang tên Biển A. Đừng nghĩ em là biển. Thank you.
You know.
chúc anh bài huynh đệ kiếp này có nhau ạ. Bố đây ạ. Chơi phi đang học luôn. Này. Bây giờ Cấm. Bây giờ các em uống tí để em say ngủ đây. Say ngủ luôn, không ngủ. Hả? Say ngủ luôn. Dùng đi. Yeah. Music. Và các những bước chân vàng của tất cả đã nhận kiếm cho mình yêu hết rồi ạ. Bum ra ta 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 ta
I said no, Perignon. You said no, no, no. I said
bao nhiêu yêu thương trên đời, là vườn hoa trên đôi môi lại vườn hoa. Thank you.
Xin cảm ơn toàn thể quý vị rất nhiều. Vâng ạ, và nối tiếp với cả chương trình là sẽ dành tặng cho toàn thể quý vị, dành tặng thay lời của chú rể gửi tới người mẹ thân yêu nhất của mình, là một sáng tác rất nổi tiếng của nhạc sĩ Phương Uyên, ca khúc Mẹ Yêu. Thôn em duyên dáng bên ven sông con thuyền xuôi mai, nhịp cầu băng qua men lối đi quanh co ngõ hoa nối dài. Nhà em cuối sớm ghép đôi mái tranh nâu trăng cài trước sau, có tằm nến thương dâu, có chầu vấn vương câu và đào tơ thơm ngát ngát hương trinh ban. Về thôn anh con sáo ru êm êm trên đồng xanh lúa, nhịp cầu băng qua đưa lối dân rêu xưa thăm hoa bốn mùa. Nhà anh mãi là tháng năm vẫn chưa nghe duyên tròn ước mơ, có dàn mướp xanh lơ, có hồ cá nên thơ, mà lòng quê vẫn hát hát bao câu mong.
đêm thanh trăng ngà, hồi mùa lên tiếng ca cướp tay cần la. Ôi hai thôn giao đầu, nhịp cầu che bước chúng em vui dương ba. Tình ta lên men rồi, còn chi ngăn cách lòng mà chưa trao giấc mơ xuân cùng nhau. Chảy dương lên trăng màu, bà con đang mong cầu rằng đôi ta sớm nên duyên ban đầu. Đường về hai thôn mai mốt đôi uyên ương qua cầu soi bóng. Nhủ thầm sông ơi hương nước chưa phôi pha, ta còn vui hoài. Trời quê bát ngát sẽ trông thấy tương lai qua tình lứa đôi. Lúa đồng mãi xanh tươi bước cả khắp nơi nơi, và vành môi trai gái gương câu ca. Lên tiếng ca gấp tay cần la. Ôi hai thôn giao đầu, nhịp cầu che bước chúng em vui dương ba. Tình ta lên men rồi, còn chi ngăn cách lòng mà chưa trao giấc mơ xuân cùng nhau. Trời dâng lên trăng màu, bà con đang mong cầu rằng đôi ta sớm nên duyên ban đầu. Đường về hai thôn mai mốt đôi uyên ương qua cầu soi bóng. Nhụ thầm sông ơi hương nước chưa phôi phai, ta còn vui hoài. Trời quê bát ngát sẽ trông thấy tương lai qua tình lứa đôi. Lứa đồng mãi xanh tươi bước cả khắp nơi nơi, và vành môi trai gái gương câu ca yêu. Trời quê bát ngát sẽ trông thấy tương lai qua tình lứa đôi. Lúa đồng mãi xanh tươi mướp cả khắp nơi nơi, và vành môi trai gái gương câu ca yêu đời. Nhịp cầu đưa lối chung bước hai thôn, ta đón trăng về mừng duyên quê. Thank you.
thương nhau. Xin một tràng cảm ơn mọi người rất nhiều. Ok, cảm ơn em nhá. Chúc em tận 80 năm hạnh phúc. Cho phép con Tài Nguyên xin được kính chào tất cả quý ông bà, cô chú và đại gia đình nhà mình trong buổi lễ vô quy hạnh phúc ngày hôm nay ạ. Lên từ chương trình thì con xin gửi tới quý vị một sáng tác của nhạc sĩ Trần Quang Lộc. Ca khúc thì thường là mọi người chỉ nghe trên YouTube, là mọi người nghe hát song ca thôi. Nhưng mà con thấy ca khúc này hay quá, con đã phối lại một ca khúc mới trên nền nhạc song ca của đơn ca của quý vị, nhạc phẩm Áo Hoa. Trong đôi
trong đôi mắt đó còn mơ mơ những gì, mong rằng có chút đợi chờ trong đôi mắt đó. Dành tặng riêng cho cô dâu chú rể, một sáng tác của nhạc sĩ Quốc Dũng, ca khúc với tựa đề Bài Ca Tết Cho Em. Xin kính thưa quý vị nghe sau đây ạ. Tại nguyên xin kính chúc tất cả các vị khách quý có mặt trong buổi tối ngày hôm nay thật nhiều sức khỏe, gia đình an khang và thịnh vượng để chuẩn bị đón Tết ạ. Triển chiêu mất tâm độ không trên sân khấu. Và bây giờ quý vị bây giờ như thế này nhá, tèo đỡ các con lên sân khấu quẩy sau được không?
Bây giờ chúng ta hãy trở xuống phía dưới đã, tại vì xung quanh sân khấu có rất nhiều đường dây điện. Vì vậy là chúng ta tạm thời di chuyển xuống phía dưới đã. Kèm với các chú hát nhạc quẩy lên quẩy nhá. Cảm ơn các con. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì xin được trân trọng kính mời tất cả quý vị chúng ta sẽ cùng lắng nghe với những món quà âm nhạc giao lưu trong chương trình ngày hôm nay, để chúng ta sẽ tô điểm thêm cho cái câu chuyện tình yêu ngày hôm nay của cô dâu chú rể sẽ luôn đẹp hơn nữa. Kính thưa quý vị, xin mời quý vị chúng ta cùng tới với giọng ca đến từ chú Hoàng Hòa, là một trong những người bạn của bố chú rể, sẽ trở lên sân khấu phẩm hốc hơi gửi tặng tới hôn chúng ta với những món quà âm nhạc những và tinh thần mà chúng ta thích nhất. Một trong tay thật lớn của chào đón tiếng hát của chú Hoàng Hòa, trân trọng kính mời. Vâng ạ, chú Hoàng Hòa sẽ gửi tặng cô dâu chú rể trong ngày hôm nay với những vần thơ vô cùng tuyệt vời, xin mời quý vị chúng ta cùng lắng nghe. Vâng, kính thưa hồi hôn, thưa toàn thể quý vị đại biểu khách quý, các bạn thanh niên nam nữ thân mến, hôm nay tôi rất vui mừng được dự đêm giao lưu văn nghệ mừng cho hai cháu. Tôi là Đồng Liên, bố của chú rể. Vâng, để tiếp theo chương trình ý, tôi bây giờ là xin đọc những vần thơ để chúc mừng trăm năm cho hai cháu. Thì các cụ xưa ta có câu, trăm năm trong cõi người ta, trai tài gái sắc khéo là ghét nhau. Bây giờ là tôi sẽ gửi đến một vần thơ để chúc mừng trăm năm hạnh phúc cho hai cháu. Xin quý vị một tràng pháo tay thật lớn ạ. Vâng, tôi xin phép lời thơ được bắt đầu. Trăm năm hạnh phúc sum vầy, chúc đôi bạn trẻ đóng đầy tình thương. Yêu nhau qua những giảng đường, đi vào đại học cũng nhường em yêu. Yêu em anh hứa đôi điều, vợ chồng chung thủy sớm chiều bên nhau. Ngày cưới muôn sắc muôn màu, ông tơ bà nguyệt bắc cầu xe duyên. Vui cho hạnh phúc lâu bền, mừng cương và ảnh lên chiến vợ chồng. Nhìn em hai má hồng hồng, để anh ngắm mãi thấm nồng bên nhau. Cương là trầu, ảnh là cau, ăn vào môi đỏ hôm sau vẫn còn. Chúc đôi bạn trẻ vàng son, xin luôn quý tử là có đầu lòng. Xin hết, xin chào một tay ạ. Vâng, bây giờ tôi xin gửi tới hồi hôn một bài hát quan họ tương cùng tương hộ với chị Hai ạ. Tương cùng tương hộ với chị Hai. Vâng, anh ơi, anh hát với chị Hai thì dưới kia chúng em có rất nhiều chị Hai con cánh. Bây giờ ở dưới này có rất nhiều các cô và chị Hai ở dưới đây, các cô các chị ở dưới này, bây giờ anh chọn ai cũng được. Bây giờ em xin chọn cho. Dạ, thế bây giờ như thế này, thể theo một trong những lời mời rất chân thành của những người bạn vô cùng thân thiết của bố chú rể. Không biết rằng ở phía dưới các cô bác anh chị nào ạ, đặc biệt là phái nữ ạ, chúng ta thuộc bài tương phùng tương ngộ không ạ? Hãy cùng mạnh dạn giơ tay để cùng giao lưu chương trình ngày hôm nay ạ. Cho chọn mẹ ạ, vâng ạ, xin mời ạ. Các cô có lắm ở phía dưới thế nào ạ? Một chào rất lớn cho các bạn của tôi ạ.
Bây giờ là tôi một bài thơ này là không thể thiếu được cho buổi đón dâu trọng đại nhất của trưa mai. Xin phép một bài thơ mừng đại lễ đón dâu. Mai lại đọc tiếp. Đọc luôn nhé. Bài này thì đọc cho nó vui thôi, chứ có gì đâu. Và với bây giờ là xin chào vào tay đây để đọc. Vâng, tôi xin phép bài thơ để trọng đại nhất cho buổi lễ đón dâu ngày mai là bài mừng đại lễ đón dâu. Để cổ vũ tinh thần, tôi lại xin một tràng pháo tay nữa. Vâng, tôi xin phép lời thơ được bắt đầu. Mừng ngày đại lễ đón dâu, trời xe đôi lứa bắc cầu lên trước, cô dâu cùng với mẹ hiền trao quà ngày cưới con liền đón tay. Chúc đôi bạn trẻ hôm nay trăm năm hạnh phúc tình say thắm đồng. Phận duyên em đã lấy chồng, sinh con đẻ cái anh bồng em du. Đầu lòng sinh một thằng cu, ông yêu bà quý lời du êm đềm. Vui cho cửa ấm nhà em, gia đình hạnh phúc càng thêm tươi màu. Thông gia tình nghĩa trước sau, hai nhà gắn bó tình sâu trọn đời. Xin hết ạ. Đó, cảm ơn anh Hòa rất là nhiều. Kính thưa quý vị, có lẽ rằng chúng ta với những phần thơ như vậy thì chắc chắn rồi anh Hòa có đến 100 bài. Nhưng mà để đọc hết thì chúng ta phải cần có thời gian, đúng không ạ? Một lần nữa cảm ơn anh Hòa rất là nhiều. Kính thưa quý vị, và trong buổi tối ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ đan xen tất cả những màu sắc âm nhạc trong buổi tối ngày hôm nay. Để không khí ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng thật vui hơn nữa. Và cũng rất hy vọng rằng các cô bác chú hãy chuẩn bị với những món quà tinh thần của mình đi. Và chúng ta sẽ cùng chuẩn bị trở lên sân khấu cùng giao lưu với các nghệ sĩ ngày hôm nay, đặc biệt là gửi tặng tới chú rể cũng như hội hôn chúng ta. Kính thưa quý vị, và ngay bây giờ xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng dành tặng những tràng pháo tay thật thân thương và tình cảm của mình chào đón với những cô gái vô cùng xinh đẹp tới từ Vũ Đảng, Candy, và một tràng pháo tay thật lớn để chúng ta cùng thưởng thức đi ạ. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Kính thưa quý vị, và trong buổi tối ngày hôm nay cũng rất hy vọng rằng là tất cả chúng ta đang hiện diện có mặt tại đây, một lần nữa thì tôi rất hy vọng tất cả các cô bác chú và các anh chị hãy chuẩn bị với những món quà âm nhạc của mình, và chúng ta sẽ đan xen giao lưu với các nghệ sĩ trong buổi tối ngày hôm nay để tốt.